Khi trực xử lý sự cố ban đêm, tôi rất là lo lắng khi nghe tiếng chuông điện thoại trên bàn trực reo lên. Vì tôi không biết chuyện gì sẽ xảy ra, sự cố ở đây là gì, và đối với công việc này mình có thể hoàn thành tốt được nó hay không. Nỗi sợ lớn nhất trong công việc đó là được điều động đi công tác xa. Thứ nhất là tôi rất sợ phải xa gia đình của mình, và tôi đã quen với điều kiện làm việc gần gia đình. Điều đó làm cho tôi cảm thấy được an toàn hơn. Ở trong công việc thì tôi thường hay có những ý tưởng và sáng kiến, nhưng mà tôi rất ngại trình bày trước mọi người. Lý do là vì tôi sợ nhận lại những phản biện gay gắt từ mọi người, nhất là những câu nói như ý tưởng này không có gì hay ho, hay là ý tưởng này quá tầm thường. Khi mà nhận lại những câu nói như vậy thì mình cảm thấy rất buồn và tổn thương, và là mình cảm thấy khó để mà trình bày ý tưởng của mình với người khác. Trong các cuộc họp của đơn vị thì tôi thường có rất nhiều ý kiến muốn trình bày, muốn thảo luận trước mọi người, và thậm chí là những ý kiến phản biện nữa. Nhưng mà tôi rất ngại phát biểu những ý kiến đó trước mặt mọi người, bởi vì tôi không dám chắc rằng những ý kiến của mình có được mọi người tiếp nhận hay không, hay thay vào đó là những sự chê bai và phê bình. Công việc của tôi thì thường phải phối hợp với các phòng và phân xưởng trong công ty. Trong lúc tranh luận thì cũng có một số lúc bất đồng quan điểm, thì họ cũng có nói một số câu là mình cảm thấy buồn và tổn thương. Ví dụ như là có giỏi thì tự làm lấy chẳng hạn. Cái đó như là cao điểm của cái việc mà bất đồng quan điểm, thì họ mới nói như vậy thôi, chứ bản thân thì cũng không có ý gì. Nhưng mà sau những câu nói đó thì làm mình cảm thấy ngại giao tiếp với họ. Công tác đấu thầu hợp đồng của tôi phải thực hiện rất nhiều thủ tục hồ sơ, và trong năm có nhiều thời điểm phải thực hiện nhiều gói thầu cùng một lúc. Vì vậy mà công việc áp lực rất lớn, làm cho tôi cảm thấy lo sợ vì có thể mắc sai sót hoặc bị cấp trên phê bình. Có rất là nhiều nỗi sợ, và thường nỗi sợ của chúng ta đến từ một cái bản năng chúng ta muốn được an toàn. Tôi xin kể cho các bạn nghe một trường hợp, một anh ấy đã tự luyện cho mình cái khả năng vượt qua nỗi sợ bằng cái cách rất là thú vị như thế này. Cái công việc của tôi thì thường phải đi trực đêm, mà tôi có một cái nỗi sợ đó là phải đi qua một cái khu nghĩa địa vào những cái đêm khuya như thế, và không biết làm sao mà thường thì tôi hay nghe những cái âm thanh nó rất là lạ và làm cho mình liên tưởng đến những câu chuyện rùng rợn về ma quỷ mà tôi thường hay xem trong các cái bộ phim kinh dị. Ám ảnh đó ảnh hưởng đến rất nhiều, khiến tôi bị hoang mang về tinh thần, và nó cũng ảnh hưởng đến cái năng suất làm việc. Và do đó mà tôi đã phải đến chuyên gia tâm lý để có thể tư vấn. Và chuyên gia cũng đã có một cái lời khuyên dành cho tôi là chúng ta chỉ có thể vượt qua nỗi sợ hãi khi mà chúng ta đối diện với nỗi sợ hãi đó. Và tôi đã luyện tập một cái bài tập, đó là cứ ban đêm 12 giờ khuya thì tôi lại đi vào trong nghĩa địa đó một lần, và đi sâu vào trong nghĩa địa đấy, và sẽ quyết tâm ở cho đến sáng. Thực ra thì 1-2 ngày đầu thì chỉ cần đi vào khoảng 50 phút là tôi đã rất là lạnh vai gáy và phải bỏ chạy về nhà rồi. Nhưng là cứ luyện tập từ đến cái ngày cuối cùng trong thử thách 1 tháng thì tôi đã có thể ở đó đến sáng. Và đến ngày hôm sau tôi mới trở về nhà và cảm thấy rất là bình thường. Và tôi nhận ra một điều rằng thực ra thì cái nỗi sợ nó là do chính mình tạo ra, chứ chẳng có ma quỷ hay là chẳng có một cái điều gì trong cái nghĩa địa đó khiến cho mình cảm thấy là mình bị hù dọa cả. Đối với một công việc thì các bạn cứ bắt tay vào làm và cố gắng hết sức để hoàn thành nó, thì việc chinh phục nỗi sợ không quá khó như mình đã nghĩ. Ai đã làm việc nhẹ thì việc nặng sẽ nhập vào ngay. Các bạn có cái độ xông vào là có một quyết tâm cao. Rồi trong khi làm thì các bạn sẽ có tư duy, và các bạn học hỏi những kinh nghiệm của người đi trước. Khi mà các bạn đã làm vài công trình mà có kinh nghiệm rồi, các bạn nhận thêm những công trình mới hơn nữa thì các bạn sẽ không thấy sợ. Khi mà gặp khó khăn trở ngại thì chúng ta không nên né tránh hay là đùn đẩy cho người khác, và chúng ta phải đối diện để giải quyết vấn đề. Bởi khi né tránh thì chúng ta chỉ làm cho công việc càng trở nên bế tắc hơn, và cũng chính chúng ta đã hạn chế khả năng của mình. Không ngại khó và chấp nhận đương đầu với thử thách thì đó cũng là một trong những cách để chúng ta biến nỗi sợ hãi thành cơ hội để phát triển, và từ đó cũng khám phá ra nhiều khả năng tiềm ẩn của bản thân. Nét đặc sắc nhất trong văn hóa của IPS chính là phát huy tối đa cái trí tuệ tập thể. Việc hợp tác chia sẻ rất là quan trọng, bởi vì có rất nhiều cái khó khăn vướng mắc mà một người không thể giải quyết được. Đây cũng chính là cái cách để tận dụng tối đa cái nét đặc sắc văn hóa của công ty, cũng như là để vượt qua được những khó khăn, thách thức và nỗi sợ hãi trong công việc. Có lẽ là những người công nhân bên ngành điện của chúng ta, công nhân của ngành EVS á,
thì tôi thấy là đúng là rất là nhiều những khó khăn, nhưng yên tâm, mình có thể vượt qua được. Việc đầu tiên cần làm đó là trấn tĩnh. Hãy nghĩ cách giải quyết vấn đề chứ đừng lo những cái có thể xảy ra. Thì với bất kỳ một cái công việc nào cũng sẽ có cái khó, nhưng đằng sau cái khó là cơ hội. Nếu đây là việc khó mình làm được thì mình sẽ có uy tín, mình làm được mình sẽ có thêm thu nhập, mình làm được mình sẽ có thêm kinh nghiệm. Vì thế vượt qua nỗi sợ hãy bắt đầu từ chính mình. Hãy thay đổi cách nhìn, hãy tư duy tích cực để nhìn thấy mặt tốt của mọi vấn đề, cái thuận lợi của mọi vấn đề, cái tích cực của mọi vấn đề, cái ưu điểm của mọi vấn đề, cái cơ hội của mọi vấn đề, thì chúng ta sẽ có đủ sức mạnh bên trong, sự dũng cảm để vượt qua mọi nỗi sợ.